Hi, welcome back to our at-home Lamrim retreat. Xin chào mừng các bạn quay lại với khóa tu Lam Rim tại nhà. Thanks again to Stanley for coming back. You didn't run away. Cảm ơn Stanley lần nữa vì đã quay lại, bạn đã không chạy mất. And we're on session 20, day number 20. Và chúng ta đến phần 20, ngày thứ 20. And the title of this session is called A Self-Perpetuating Wheel of Pain. Và tiêu đề của phần này được gọi là vòng quay đau khổ tự tồn tại mãi mãi. And the image we're using Và hình ảnh đang được sử dụng is a downward cycle staircase. là cầu thang xoay theo hướng đi xuống. Now, this word self-perpetuating is very important. Từ tự tồn tại mãi mãi rất quan trọng. Like there's actually I had a watch made recently by a Swiss friend. Gần đây tôi có một cái đồng hồ được làm bởi một anh bạn Thụy Sĩ. For Veronica. Cho Veronica. And it took him a year to make it, so it's a very nice watch. Và anh ấy đã tốn 1 năm để làm ra nó, vì thế nó là một chiếc đồng hồ rất tốt. I was trying to figure out this winding thing. Tôi đang cố gắng tìm hiểu về đồng hồ lên dây này. You know, and it took a year, it cost a lot of money, and I said, well, you know, I called him, I said, it's not working. Các bạn biết đấy, mất 1 năm, tốn rất nhiều tiền, và tôi đã gọi anh ấy, tôi nói nó không hoạt động. He said, what's wrong with it? You know? Anh ấy hỏi có vấn đề gì vậy? I said, I'm trying to wind it, it's not working. You know? Tôi nói tôi đang cố lên dây có và nó không hoạt động. He said, Gesla, it's a self-winding watch. Anh ấy nói, Gesla, nó là một cái đồng hồ tự lên dây. Dad, like, what's a self-winding watch? Đồng hồ tự lên dây là gì? He said, every time you move, anh ấy nói mỗi lần thầy di chuyển, it winds it again. Nó lên dây lại. It winds itself. Nó tự lên dây cho nó. And Sansara. Và Sansara. Let's talk about this word Sansara. Hãy nói về từ Sansara này được chứ? First of all, the correct pronunciation. Trước hết, phát âm đúng. Is Sansara like S-A-N, not S-A-M. Là Sansara, giống như S-A-N, không phải là S-A-M. You hear a lot of people say Samsara. Và các bạn nghe nhiều người nói Samsara. And that's a mistake based on the English letters used to show Sanskrit. Và đó là một sai lầm dựa theo những ký tự tiếng Anh được dùng để thể hiện chữ tiếng Phạn. But according to the rules of Sanskrit, nhưng theo quy luật của tiếng Phạn, before S, an M changes to an N. Trước chữ S, chữ M đổi thành chữ N. So we should say Sansara. Vì thế chúng ta đọc là Sansara. And you know, you tell people, how you doing today, Stanley? Và các bạn biết đấy, các bạn nói với mọi người, hôm nay bạn thế nào, Stanley? Samsara is being bad to me. Bánh xe luân hồi đang tệ với con. This Samsara is really bad. Bánh xe luân hồi này thực sự tệ. I'm thinking to move to Hawaii. Con đang nghĩ đến việc chuyển đến Hawaii. That's not Samsara, okay? Đó không phải là bánh xe luân hồi được chứ? And this world is not Samsara. Get used to it. Và thế giới này không phải là bánh xe luân hồi, hãy làm quen với nó. This world is not Samsara. Thế giới này không phải là bánh xe luân hồi. Samsara is a kind of self-winding mechanism. Bánh xe luân hồi là một loại cơ chế tự lên dây. You get trouble. Các bạn gặp phiền não. Which comes from doing something bad. Điều đó đến từ việc làm điều gì đó xấu. And to get out of the trouble, để thoát ra khỏi phiền não, you do something bad. Các bạn làm một điều gì đó xấu. Then you get more trouble. Tiếp đó các bạn có thêm phiền não. And that becomes a cycle. Và điều đó trở thành một vòng tròn. To talk about it in real terms. Để nói về nó trong những ngôn ngữ thực sự. In the two husbands example. Trong ví dụ câu chuyện hai người chồng. The wife, okay, it could be the husband, okay, but we just use the wife. Người vợ, có thể là người chồng cũng được, nhưng chúng ta cứ dùng người vợ. The wife yells at the kids on Friday. Người vợ la mắng các con vào thứ Sáu. She hears her words, they plant a seed in her mind. Cô ấy nghe những lời cô ấy nói, chúng gieo một hạt giống trong tâm trí cô ấy. Next Wednesday, that seed opens. Thứ Tư tuần sau hạt giống đó nở. Khi cô ấy bước vào trong nhà bếp. And her husband says, "You're stupid." Và người chồng nói, em thật ngu ngốc.
Then automatically she says, I didn't say anything and he called me stupid. Một cách tự động cô ấy nói tôi đã không nói gì cả, anh ấy gọi tôi là ngu ngốc. I didn't do anything. Tôi đã không làm gì cả. How many thousand times you said these words? Đã bao nhiêu ngàn lần các bạn nói những lời này rồi? I didn't do anything, my wife yelled at me. Tôi đã không làm gì cả và vợ tôi đã la mắng tôi. I do something, she don't yell at me. Tôi làm điều gì đó cô ấy không la mắng tôi. Just kidding. Đùa thôi nhé. Then she yells back. Sau đó cô ấy la mắng lại. I just got home. Em vừa về nhà. I didn't say anything. Em đã nói gì đâu. You attacked me, called me stupid. Anh tấn công em, gọi em là ngu ngốc. Then because she doesn't understand, she gives the answer, I'm not stupid, you're stupid. Tiếp đó, bởi vì cô ấy không hiểu, cô ấy đưa ra câu trả lời, em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc. She hears her own words. Cô ấy nghe chính lời nói của mình. They plant a seed in her mind. Chúng gieo một hạt giống trong tâm trí Next cô ấy. week, that seed opens in the kids' bedroom. Tuần tới, hạt giống đó nở ra trong phòng ngủ của các con. The kids are bad. Bọn trẻ thật tệ. I didn't do anything, the kids are bad. Cô ấy nói tôi đã không làm gì cả, bọn trẻ thật tệ. That is a samsara. Và rồi đó là một bánh xe luân hồi. Okay, it's one self-winding watch. Nó là một cái đồng hồ tự lên dây. And you have thousands going on at the same time. Và các bạn có cả ngàn cái đang tiếp diễn cùng một lúc. You can even yell at somebody in your office at work. Các bạn thậm chí có thể la mắng ai đó trong văn phòng của các bạn tại chỗ làm. And that seed will open at home. Và hạt giống đó sẽ nở ở nhà. 20 miles away. Cách 20 dặm. And your husband will yell at you. Và chồng của các bạn sẽ la mắng các bạn. Oh, Gisela, I didn't know. Gisela, con đã không biết. I can make a bad seed at work. Con có thể tạo ra một hạt giống xấu ở chỗ làm. It will open in my kitchen at home. Nó sẽ nở ra trong nhà bếp của con sao? Yes. Đúng rồi. But why? Tại sao? You brought the bad seed in the suitcase from home. You brought it home and it opened there. Các bạn đã mang hạt giống xấu trong vali từ chỗ làm. Các bạn đã mang nó về nhà và nó đã nở ra ở đó. So this session number 20. Vì vậy trong phần này, phần số 20, we're going to talk about the idea that samsara tends to create more samsara. Chúng ta sẽ nói về ý tưởng rằng bánh xe luân hồi có xu hướng tạo ra nhiều bánh xe luân hồi hơn. Let's go to the text. Hãy đến với đoạn văn bản. Tendel dida ngama ngama le chima chima kene. So sets of cause and effect. Vì thế, những nhóm nguyên nhân và kết quả, Earlier sets of cause and effect những nhóm nhân và quả trước, can also trigger later sets of cause and effect. cũng có thể kích hoạt những nhóm nhân và quả sau. Kewa gashi so dunga tamche kurmo nyongwayin. Therefore, Vì lẽ ấy, it tends to repeat itself. nó có xu hướng lặp lại chính nó. Reborn, Tái sinh, get old, già, die. chết. During the reborn, you did more seeds. Trong suốt sự tái sinh, các bạn đã tạo ra nhiều hạt giống hơn. Then it's more means it happens in cycles. Khomo có nghĩa là nó xảy ra trong những vòng tròn. Big samsaras that takes 3 lifetimes. Những bánh xe luân hồi lớn cần có 3 kiếp sống. And little samsaras with your kids and your husband that takes 3 days. Và những bánh xe luân hồi nhỏ cùng với các con và chồng của các bạn cần có 3 ngày. Le chiki debut tender ki yunla. Now, she yells at her kids on Friday. Bây giờ cô ấy la mắng các con vào thứ Sáu. And then on Wednesday, when she comes home, that seed opens and her husband yells at her. Và sau đó vào thứ Tư khi cô ấy về đến nhà, hạt giống đó nở ra và chồng la mắng cô ấy. During the yelling by the husband, which is a result of a seed opening, Trong lúc người chồng đang la mắng, điều này là một kết quả của một hạt giống đang nở. she's getting upset and new seeds are being planted at the same 5 minutes that the old seeds are opening. Cô ấy đang trở nên bực bội và những hạt giống mới đang được gieo cùng với những hạt giống cũ đang nở ra trong 5 phút đó. At the end of one mini samsara, Vào cuối của một bánh xe luân hồi nhỏ, 3, 4, 5 more samsaras are being triggered. hơn 3, 4, 5 bánh xe luân hồi nữa đang được kích hoạt. So it's very important to think about that. Vì thế rất quan trọng để nghĩ về điều đó. Listen, Nghe nhé, Buddhism says Phật giáo nói every cause mọi nguyên nhân is also a result. đồng thời cũng là một kết quả.
And every result Và mọi kết quả is also a cause cũng đồng thời là một nguyên nhân for something else. cho một điều gì khác. And in the Abhidharma, they struggle to find some cause which is not a result or some result which is not a cause. Trong vi diệu pháp họ nỗ lực để tìm ra nguyên nhân nào đó mà không phải là kết quả, hoặc kết quả nào đó mà không phải là nguyên nhân. They like to say the last moment before you reach nirvana. Họ thích nói khoảnh khắc sau cùng trước khi các bạn đạt được niết bàn. That's a result, Đó là một kết quả, but it's not a cause. nhưng nó không phải là một nguyên nhân. Because they believe you disappear when you reach nirvana. You see? Bởi vì họ tin rằng các bạn biến mất khi các bạn đạt được niết bàn. But that's a famous example of a cause which is not, of a result which is not a cause. Nhưng đó là một ví dụ nổi tiếng của một kết quả mà không phải là một nguyên But nhân. it's a wrong example. Nhưng đó là một ví dụ sai. So while she's getting yelled at by the husband, Vì vậy, trong khi cô ấy đang bị chồng la mắng, at the same moment she's making new causes. tại cùng một thời điểm cô ấy đang tạo ra những nguyên nhân mới. Kieshin, gashi gewale junwane, aging and death continue to happen from rebirth. Kesingasi kewale chungwane, tuổi già và cái chết tiếp tục diễn ra từ lúc tái sinh. And then misunderstanding your life is continuing to make new seeds. Và sau đó, sự hiểu sai cuộc đời của các bạn đang tiếp tục tạo ra những hạt giống. Therefore, chi ki chi chane korwe korlo korwe tsawani marikpanyin. So if we dig and find the single cause of all of them, Vì vậy, nếu chúng ta đào và tìm thấy chỉ một nguyên nhân của tất cả chúng, marikpan means misunderstanding. Marikpa nghĩa là sự hiểu sai, And nyi means just that one thing. và nhi nghĩa là chỉ một điều đó. Now, you know, I've been studying Buddhism 50 years or something. Tôi đang nghiên cứu đạo Phật trong 50 năm hay đại loại như thế. Hard. I mean, many hours a day. Rất khó, ý tôi là nhiều giờ một ngày. And these ideas, okay? Những ý tưởng này, Just that example in the kitchen. chỉ với ví dụ đó trong nhà bếp, That's all you need. đó là tất cả những gì các bạn cần. Okay, let's say there's a geshe in the monastery. Được rồi, hãy nói có một Gishi trong tu viện Studied 30, 40, 50 years. đã nghiên cứu 30, 40, 50 năm They được chứ. studied all the jing, all the sutras. Họ đã nghiên cứu tất cả kinh, tất cả các And kinh they điển. know all the philosophy. They know all the schools. Và họ biết tất cả triết học, họ biết tất cả các trường phái. Or there's one woman Hoặc có một người phụ nữ working for some company, đang làm việc cho một công ty nào đó, and she comes home, và cô ấy về đến nhà, and her husband says, "You're stupid." và chồng cô ấy nói em thật ngu ngốc. And immediately she thinks, Và ngay lập tức cô ấy nghĩ, "Oh, that's happening because I planted a seed when I yelled at my kids last week." ồ, điều đó đang xảy ra bởi vì tôi đã gieo một hạt giống khi tôi mắng các con vào tuần trước. That one idea in one woman's mind in one kitchen Một ý tưởng đó ở trong tâm trí của một người phụ nữ trong một nhà bếp. she just understood all the sutras about dependent origination, and there's nothing more than that. Cô ấy đã hiểu tất cả các kinh điển về nhân duyên và không có gì hơn thế cả. And if you ask her, Và nếu các bạn hỏi cô ấy, that husband yelling at you, người chồng đó đang la mắng bạn, did he decide to yell at you? anh ấy đã quyết định la mắng bạn hả? Is that why you're getting yelled at? Có phải đó là lý do bạn đang bị la mắng không? If that woman say, Nếu người phụ nữ đó nói, no, không, no, not like that. không phải như thế. He's coming from me. Anh ấy đang đến từ tôi. No, but I see some husband yelling at you. Không, nhưng tôi thấy người chồng đang la mắng Who bạn. don't come from you. Người mà không đến từ bạn. Then if she says, no. Rồi nếu cô ấy That nói, one doesn't exist. không, người đó không tồn It tại. was always the wrong idea. Nó đã luôn luôn là một ý tưởng sai. I thought he decided to yell at me. Tôi đã nghĩ anh ấy đã quyết định la mắng tôi. But now I understand that he's just coming from me. Nhưng bây giờ tôi hiểu anh ấy chỉ đang đến từ tôi. I used to think there was a husband in the kitchen who, just before I got home, he decided to yell at me. Tôi đã từng nghĩ đã có một người chồng trong nhà bếp
người mà trước khi tôi về nhà, anh ấy đã quyết định la mắng tôi. But then I understood dependent origination. Nhưng sau đó tôi đã hiểu nhân duyên. And I understood he comes from me yelling at my kids last week. Và tôi đã hiểu anh ấy đến từ việc tôi la mắng các con tôi vào tuần And there's trước. only that one husband in my kitchen. Và chỉ có một người chồng đó trong nhà bếp của tôi. Only one Chỉ có một who người, comes from me. người đến từ tôi. What percent of that husband come from you? Bao nhiêu % của người chồng đó đến từ bạn? 100.000% of that husband come from me. 100,000% của người chồng đó đến từ tôi. Therefore, there's no other husband in the kitchen Vì vậy, không có người chồng khác trong nhà bếp who decided to yell at me just before I got home. Người mà đã quyết định la mắng tôi trước khi tôi về nhà. That woman Người phụ nữ đó who say that husband is 100.000% coming from me. Người nói người chồng đó là 100,000% đang đến từ tôi. She understands dependent origination. Cô ấy hiểu nhân duyên. And when she goes like this, Và khi cô ấy hiểu như thế này, and there's no other husband không in the kitchen. có người chồng khác trong nhà bếp. She just saw emptiness. Cô ấy đã thấy tính không. And she's a master of dependent origination, and she is a master of emptiness. Và cô ấy là một bậc thầy về nhân duyên. Và cô ấy là một bậc thầy về tính không. Better than a geshe in the monastery who spent 40 years studying dependent origination sutras and emptiness sutras who doesn't understand the husband. Giỏi hơn cả một geshe ở trong tu viện, người trải qua 40 năm nghiên cứu kinh điển về nhân duyên và kinh điển về tính không, người mà không hiểu người chồng. So, I think it's important to learn all of the backup material. Vì vậy, tôi nghĩ nó thì quan trọng để học tất cả tài liệu hỗ trợ. But that doesn't make you a master. Nhưng điều đó không làm cho các bạn trở thành một bậc Master thầy. of emptiness. Bậc thầy về tính không. Master of dependent origination. Bậc thầy về nhân duyên. Any normal person Bất cứ người bình thường nào who understands why their wife or their husband is yelling at them, hiểu tại sao vợ của họ hoặc chồng của họ đang la mắng họ, and who understands there's no other husband or wife, và người hiểu không có người chồng hoặc người vợ khác, they are a master of dependent origination. They are a master of emptiness, and they have mastered the teaching of the Buddha, all of it. họ là bậc thầy về nhân duyên, họ là bậc thầy về tính không, và họ đã thông thạo tất cả giáo lý của Đức Phật. Okay, let's get back to the book. Hãy quay trở lại với quyển sách. We saw many wheels affecting many, like inside of a watch. Chúng ta đã thấy nhiều những vòng quay đang tác động, giống như bên trong một chiếc đồng hồ đeo tay. We have that image again. I'm going to show it to you again. Chúng tôi có hình ảnh đó, tôi sẽ chiếu nó lên cho các bạn một lần nữa. These different cogs interacting gears. Những bánh răng khác nhau này, những bánh răng tác động lẫn nhau. And I have a crush on Tsongkhapa. I have a crush on My Lama. And nowadays I especially have a crush on Arya Nagarjuna. Tôi phải lòng ngài Tsongkhapa. Tôi phải lòng Lạt Ma của tôi. Ngày nay tôi đặc biệt phải lòng ngài Arya Nagarjuna. And here's my favorite picture of Nagarjuna. Và đây là bức ảnh của ngài Nagarjuna mà tôi rất thích. I really like it. I don't know. He just looks really cool. Tôi thật sự thích nó. Tôi không biết. Ngài trông thật tuyệt vời. And we are translating some of Nagarjuna's works in our Mixed Nuts translation group. Chúng tôi đang dịch một vài tác phẩm của ngài Nagarjuna trong nhóm phiên dịch Mixed Nuts của chúng tôi. The director of the Mixed Nuts translator group, giám đốc của nhóm phiên dịch Mixed Nuts, which is Nick Lasha, Nick Lhasa, he's translating one of Nagarjuna's most difficult works. Anh ấy đang dịch một trong những tác phẩm khó nhất của ngài Nagarjuna, called The 60 Verses. được gọi là 60 bài thơ. And it's basically a long, essay in poetry about emptiness. Về cơ bản, nó là một bài luận dài bằng thơ về tính không. So again, you're very welcome to go look at these books. Vì vậy, một lần nữa các bạn rất được chào đón xem những cuốn sách này. What's it called? Asian
diamondcutterclassics.com. Nó được gọi là gì nhỉ? .org? .com. .com. Asian diamondcutterclassic.com. You can go read his commentary translation for free. Các bạn có thể đọc chú giải của Ngài và bản dịch miễn phí. And at what's it called? YouTube Tibetan Language Channel. Và tại kênh Ngôn ngữ Tây Tạng trên YouTube. There's hundreds of classes about Có hàng trăm Nagarjuna. lớp học về Ngài Nagarjuna. So you should go see him. Vì vậy các bạn nên xem chúng. Okay, here our author Paponka Rinpoche. Ở đây tác giả của chúng ta, Ngài Paponka Rinpoche, He quotes Arya Nagarjuna. trích dẫn Ngài Ara Nagarjuna. And as usual, it's a poetry. Và như thường lệ, nó là một bài thơ. Sumbo da le ni jung de ni le den jung dun le kyang sum jung si pe kholo de ni yanda yandu kor. Sumpo dale nhi dung the, nhi le dun le khang, sum dung si pay kolo de, nhi ni giang du ko. 2 come from the 3. 2 nhân duyên nghiệp đến từ 3 nhân duyên cảm xúc tiêu cực. 7 come from the 2. 7 nhân duyên đau khổ đến từ 2 nhân duyên nghiệp. And from the 7, Và từ 7 nhân duyên đau khổ again 3. lại tạo ra 3 nhân duyên cảm xúc tiêu cực. It's a wheel of pain Nó là vòng quay của đau khổ and nothing more. và không có gì hơn nữa. And it circles and it circles and it circles. Và nó là những vòng tròn và nó là những vòng tròn và nó là những vòng tròn. Okay, now he has a commentary. Được rồi, bây giờ Ngài ấy có một chú giải. Nyomong Sumle, let me see if I did that. No, okay. Nyomong Sum means 3 of the links are negative emotions. Nhon mong sum nghĩa là 3 trong số các nhân duyên là những cảm xúc tiêu cực. This is 1, 8, and 9. Chúng là nhân duyên số 1, 8 và 9. Okay, number 1 is misunderstanding your husband. Nhân duyên số 1 là sự hiểu sai người chồng của các bạn. Number 8, simple way you can say, are you sorry you yelled at your husband? And you say no. Nhân duyên số 8, cách đơn giản các bạn có thể nói là bạn có lấy làm tiếc vì đã mắng chồng mình không? Và bạn trả lời không. And number 9 is like, does the husband come from you or from him? Và nhân duyên số 9 thì giống như người chồng đến từ phía bạn hay từ phía anh ấy. Oh, I thought about it. I think he comes from him. Tôi đã suy nghĩ về điều đó và tôi nghĩ anh ấy đến từ phía anh ấy. So those are 3 negative emotions. Vậy nên đó là 3 cảm xúc tiêu cực. They produce 2. Chúng tạo ra 2. What's 2? 2 là cái gì? 2 means 2 kinds of karma. 2 có nghĩa là 2 loại nghiệp. Link number 2 and link number 10. Nhân duyên số 2 và nhân duyên số 10. Link number 2 is fresh karma like the watermelon seed you just put under the ground. Nhân duyên số 2 là nghiệp mới tạo, giống như hạt dưa hấu các bạn vừa mới gieo xuống đất. And link number 10 is the watermelon seed that got the water and got the fertilizer and it's nice and fat and it's going to open soon. Và nhân duyên số 10 là hạt dưa hấu đã được tưới nước và bón phân và nó rất mập mạp và sắp nở ra. We've been talking about how to group the 12 into groups. Chúng ta đang nói về làm thế nào để nhóm 12 nhân duyên vào các nhóm. So now we have Nagarjuna's grouping. And by the way, Nagarjuna wrote an incredible tiny book, 1 or 2 pages, about the 12 links. Bây giờ chúng ta có sự phân nhóm của Ngài Nagarjuna và nhân tiện Ngài Nagarjuna đã viết một cuốn sách nhỏ đáng kinh ngạc, 1 hoặc 2 trang về 12 nhân duyên. It's called Pratitya Samutpada Hridayakarika, which means verses about the very heart of dependent origination. Nó được gọi là những vần thơ về trọng tâm của nhân duyên. So he said, let's group it this way. Ngài đã nói hãy nhóm nó lại theo In cách the này. 12 links, Trong 12 nhân duyên, 3 of them 3 trong số chúng are negative emotions. là những cảm xúc tiêu cực. Number 1, Nhân duyên số 1, misunderstanding. sự hiểu sai. Number 8, Nhân duyên số 8, like light. giống như ánh sáng. How do you say it? Và các bạn diễn tả nó như thế nào nhỉ? Light. Or we can say being happy about your bad seeds. Chúng ta có thể nói hạnh phúc về những hạt xấu của các And bạn. then number 9, Và sau đó nhân duyên số 9, totally not understanding those bad seeds and giving them more fertilizer. hoàn toàn không hiểu những hạt xấu đó và thêm phân bón cho chúng. So in Nagarjuna's way of grouping the 12,
Vậy nên, theo cách chia nhóm 12 nhân duyên của Ngài Nagarjuna, Look, 3 of them are negative emotions. 3 trong số chúng là những cảm xúc tiêu cực. What's your second group, Nhóm thứ Nagarjuna? hai của Ngài Nagarjuna là gì? Oh, that's the 2 of them belong together because they're karma. Đó là 2 trong số chúng phụ thuộc vào nhau bởi vì chúng là There's nghiệp. the skinny seed that you first put under the ground. Có một hạt giống nhỏ mà các bạn mới gieo xuống đất. I'm not stupid, you're stupid. Em không ngu ngốc, anh mới ngu ngốc. And then there's the big fat seed Và sau đó có một hạt giống to mập mạp, that's ready to produce some bad result for you. For example, next week your kids will not behave. sẵn sàng để tạo ra kết quả xấu nào đó cho các bạn. Ví dụ như tuần tới các con của các bạn sẽ không ngoan. Then one of the things I love about Nagarjuna the most, Sau đó, một trong những điều tôi thích nhất về Ngài Nagarjuna, he understood what Miles Davis said. Miles Davis is the greatest jazz player of all time, maybe. Ngài hiểu những gì Miles Davis đã nói. Miles Davis có thể là nghệ sĩ nhạc gia vĩ đại nhất mọi thời đại. And his most famous quotation Và câu nói nổi tiếng nhất của ông ấy about jazz, về nhạc jazz, less is more. ít hơn là nhiều hơn. So it's not how many notes you can play. Vậy nên nó không phải là các bạn có thể chơi bao It's nhiêu what nốt. notes do you leave out, and the other notes become more powerful. Nó là về nốt nào các bạn có thể bỏ đi và các nốt khác trở nên mạnh And mẽ hơn. Nagarjuna is unbelievable at giving less, which becomes more. Và Ngài Nagarjuna thì không thể tin nổi vào việc cho đi ít hơn sẽ có nhiều hơn. Hey, Nagarjuna, we had all these groups, 12. You only got 2 so far. Chúng ta đã có tất cả các nhóm này, 12 nhân duyên tới giờ Ngài mới có 2 nhóm. 3 of the 12 links are negative emotions. 3 trong số 12 nhân duyên là những cảm xúc tiêu cực. 2 of the 12 links are karma. 2 trong số 12 nhân duyên là nghiệp. What about the other 7? Thế còn 7 nhân duyên khác thì sao? Other 7? Hả? 7 cái còn lại I hả? got one word. Ta có một từ, Pain. đau khổ. Okay. So he's like this. 3 are negative emotions. Vậy Ngài thì giống như thế này, 3 nhân duyên là những cảm xúc tiêu cực, 2 are karma. 2 nhân duyên là nghiệp, 7 are, 7 nhân duyên là... he says a bad word. Ngài nói một từ khá tệ, 7 are just pain. 7 nhân duyên chỉ là đau khổ. Let's review what those 7s are. Hãy xem lại 7 nhân duyên này là gì. Link number 3, Nhân duyên số 3, your mind going into your mom. tâm thức các bạn đi vào cơ thể người mẹ. Link number 4, Nhân duyên số 4, your body and mind inside your mom. cơ thể và tâm thức của các bạn ở trong cơ thể người Link mẹ. number 5, Nhân duyên số 5, your sense organs growing. các giác quan của các bạn phát triển. Link number 6, Nhân duyên số 6, they make contact with the outside world and the inside world. chúng tương tác với thế giới bên ngoài và thế giới bên trong. Link number 11, Nhân duyên số 11, getting born in this kind of place. được sinh ra ở nơi như thế này. Link number 12, Nhân duyên số 12, getting old and dying in this place. trở nên già đi và chết theo cách này. So then I kind of see it as a conversation. Vậy sau đó tôi xem nó như cuộc đối thoại. I think Nagarjuna's in a Starbucks. Tôi nghĩ Ngài Nagarjuna đang ở trong một quán He's Starbucks. just drinking coffee and talking with his friend. Ngài thì giống như Ngài ấy chỉ đang uống cà phê và đang nói chuyện với bạn Ngài. And his friend's like, yeah, so you covered all 12. Và các bạn của Ngài ấy thì giống như vậy là ông đã bao hàm cả 12 nhân duyên 3 rồi đó. negative emotions, 3 cảm xúc tiêu cực, 2 karma, 2 nghiệp and 7 complete poop in your life. và 7 nhân duyên hoàn toàn chỉ là rác rưởi trong cuộc sống của ông. You know, and his friend's like, yeah, Nagarjuna. Và bạn của Ngài thì giống như, phải Nagarjuna, You got anything else to say? ông có điều gì khác để nói không? Yeah, I'll tell you something really bad. Có, tôi sẽ nói ông nghe điều thật sự tệ. That 7 poop links caused the 3 negative emotion links again. 7 nhân duyên rác rưởi gây ra 3 nhân duyên cảm xúc tiêu cực lần nữa. So now Nagarjuna took us to a new place, and it's so short, you almost miss how significant it is. Nên bây giờ Ngài Nagarjuna đã đưa chúng ta tới một đoạn mới và nó ngắn đến mức hầu như các bạn bỏ sót việc nó quan trọng như thế nào. Yeah, 3 negative feelings. They make you make karma. Vâng, 3 cảm xúc tiêu cực chúng khiến các bạn tạo nghiệp. Then if you make karma, you get this body and mind and suffer. Sau đó nếu các bạn tạo nghiệp, các bạn có được cơ thể và tâm thức này và đau khổ. Oh, and those suffers, they make another set of 3 bad thoughts. Và đau khổ đó, chúng tạo ra bộ 3 suy nghĩ tồi tệ khác. And those make another 2 karmas. Và những điều đó tạo ra 2 nghiệp khác.
And those make another 7, and they make another 3, and they make another 2, and they make another 7. Và nghiệp đó tạo ra 7 khác, và 7 lại tạo ra 3 khác, và 3 lại tạo ra 2 khác, và 2 lại tạo ra 7 khác. Therefore, it's a self-perpetuating wheel. Vậy nên nó là một cái vòng quay tự tồn tại mãi And mãi. it has been turning for time with no beginning, without a single break. Và chúng được vận hành theo thời gian mà không có sự bắt đầu và không ngừng nghỉ. And as long as those 12 links circle, we will have pain. Và miễn là ở trong vòng tròn 12 nhân duyên đó, chúng ta sẽ có đau khổ. Okay, that's the very cheerful session number 20. Được rồi, đó là bài học rất vui số 20. Thanks again to Stanley for translating. Một lần nữa cảm ơn Stanley vì đã phiên dịch. And we'll see you tomorrow at session 21. Và chúng tôi sẽ gặp lại các bạn vào ngày mai với bài số 21. Which is called Seeing that the jail is a jail. Được gọi là thấy rằng nhà tù là một nhà tù. See you tomorrow. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai.